là phút 27, Công Phượng có bóng bên phần sân nhà. Anh lừa qua Takehiro Tomiyasu và vẫn đứng vững trước pha tì người của Ritsu Soyeon, sau đó bứt phá về phía trước. Khi đã có mặt trong khu cấm địa Nhật Bản, Phượng lại qua mặt đội trưởng Meiya Aohiya, người từng là đối tác ăn ý của hậu vệ đắt nhất thế giới Virgil van Dijk, trước khi thực hiện cú cưới lồng vào góc xa. Thực tiếc là trái bóng đã không đi theo ý muốn, từ từ bay ra phía sau khung thành, kéo theo những tiếng thở dài từ người hâm mộ Việt Nam. Giá như nó trở thành bàn thắng, hoàn toàn có thể mơ về một kết cục khác với những gì đã diễn ra tại sân Amato tối ngày 20 tháng 1. Chính Phượng bày tỏ sau trận đấu, thật tiếc khi phải dừng chân ở tứ kết ASEAN Cup, trong khi nếu tôi dứt điểm tốt hơn, có lẽ chúng ta sẽ có được kết quả khả quan hơn. Khi bố mẹ Công Phượng cùng những người hàng xóm ngồi trước TV, xem lại khoảnh khắc đó, vẫn có một chút tiếc nuối trong từng ánh mắt. Nhưng như bà Hoa, mẹ của Phượng nói, ai chả muốn đá vào, nhưng không được thì phải chịu thôi. Tất cả đều gật đầu đồng tình với bà. Họ biết Phượng, người hùng của làng vòng võng, đã làm hết sức mình vì Tổ quốc. Họ cũng biết rằng nếu vào một ngày khác, chàng trai mới bước sang tuổi 24 sẽ làm tốt hơn. Như để chứng minh, bố Công Phượng cầm lấy chiếc remote và sử dụng tính năng voice search, tìm kiếm bằng giọng nói của Sony. Mặc dù ông nói tiếng Nghệ An đặc trưng, nhưng nhờ công nghệ trí thông minh nhân tạo AI để có thể nhận biết giọng nói ba miền Bắc, Trung, Nam, trên màn hình TV lập tức hiện ra những video bàn thắng mà Phượng đã ghi tại áp cúp. Trận bán kết gặp Philippines, cũng từ cánh trái, ngôi sao của đội Việt Nam đi bóng khéo léo sau đó dứt điểm quyết đoán vào góc gần, ấn định chiến thắng chung cuộc 4-2. Hay trước Malaysia ở vòng bảng, trong một tư thế khó nhưng Phượng đã xử lý rất thông minh, ghi bàn bằng cú vẩy má ngoài điệu nghệ. Bóng đá thì phải rứa chứ, có lúc này lúc khác, sao có thể nói trước điều gì, bà Hoa nói. Dù sao thì mọi chuyện cũng đã qua, Việt Nam đã rời ASEAN Cup 2019 trong tư thế ngẩng cao đầu. Bản thân Công Phượng đã có một giải đấu xuất sắc để hướng đến những chân trời mới ở tuổi 24. Cuộc sống đã hun đúc chàng trai này thành một con người mạnh mẽ và không bao giờ nhìn lại phía sau. Phượng thường nói, con quen rồi, kệ người ta chi thì nói mợ ơi, bà Hoa tâm sự, Phượng chỉ tập trung vào việc của mình, cố gắng hết sức, thi đấu và tập luyện vì màu cờ sắc áo. Những ngày này, sau khoảng thời gian dài căng sức để cái tên Việt Nam vang danh châu lục, Phượng mới được trở về ngôi nhà của mình ở làng vòng võng. Nhưng anh cũng không được nghỉ ngơi một cách đúng nghĩa bởi những cuộc tiếp đón liên miên bất tận. Thậm chí nhiều bữa cơm, Phượng vừa nâng bát lên lại vội vàng đặt xuống để ra chụp ảnh hay trò chuyện cùng người hâm mộ. Anh biết giữa muôn vàn chỉ trích cay nghiệt, vẫn có những người yêu thương mình, và anh cố gắng đáp đền bằng việc mang lại cho họ niềm vui. Rồi sau Tết, Công Phượng lại chia tay gia đình để hội quân cùng Hoàng Anh Gia Lai, sẵn sàng cho mùa giải mới, dấn thân vào những cuộc phiêu lưu mới. Ở nhà, cha mẹ cùng những người dân làng vòng võng sẽ sát cánh với anh một lần nữa. Khi anh không thi đấu, họ sẽ xem lại những khoảnh khắc tuyệt vời nhất của anh thông qua tính năng voice search. Và những lúc anh bước ra sân, dĩ nhiên rồi, tất cả sẽ nín thở và nổ tung cảm xúc trước TV cùng dàn sao ba âm thanh vọng được tặng bởi Sony.